Anh ấy buôn bán nhỏ cũng khá tốt. Đột nhiên có mấy người ăn mặc lạ xuất hiện. Họ nói anh ấy đầu cơ trục lợi. Không ngờ, tất cả là do cậu em họ thấy anh ấy kiếm được tiền, nên ghen tị và đi báo cáo. Mọi người giải tán đi à? Xin đừng cản trở chúng tôi làm việc. Chào đồng chí. Chúng tôi vừa nhận được tin báo, nói rằng đồng chí đang buôn bán túi đeo quân dụng. Chúng tôi đến để tìm hiểu tình hình. Đồng chí ơi, cái này của tôi không phải là túi đeo chéo quân dụng đâu ạ. Chỉ là nhìn nó giống thôi. Đồng chí xem này, cái này của tôi là vải kaki. Là vải vụn từ xưởng may người ta bỏ đi, tôi tự may lại. Còn ngôi sao đỏ này cũng là tôi mua ở chợ. Tôi làm vậy là tận dụng đồ bỏ đi, sao lại bảo là đầu cơ trục lợi? Dù có 100 cái gan, tôi cũng không dám làm như vậy. Đồng chí xem, đây là dây bông tôi làm từ vải vụn. Đều là người nhà tôi tự tay xe từng sợi một. Mấy người này cũng không phải là không hiểu chuyện. Anh ta vừa sờ vào chất liệu là biết ngay Tư Thần nói thật. Họ chưa từng gặp phải tình huống này. Mấy người lập tức thì thầm bàn bạc. Một nữ đồng chí lớn tuổi hơn một chút nhìn Tư Thần, rồi nói một cách gay gắt, bất kể là làm từ vải vụn hay không, một khi đã làm thành phẩm để bán, thì chính là đầu cơ trục lợi. Chúng ta nên tịch thu hết hàng hóa của anh ta và giao cho các đồng chí công an. Chỉ có trừng trị nghiêm khắc bọn họ. Những kẻ suốt ngày chỉ nghĩ đến việc kiếm tiền bất chính mới chịu yên. Lúc này Tư Thần không vội phản bác. Anh ấy đang đợi kết quả thảo luận của mấy người kia. Hiện tại có nhiều chính sách vẫn còn chưa rõ ràng. Mấy người kia cũng không thể hoàn toàn giống như nữ đồng chí ác ý này. Đồng chí Tú Nhi, lời này của chị không đúng rồi. Người dân quê ra ngoài làm ăn buôn bán nhỏ, sao lại gọi là tiền bất chính được? Nếu cứ nghĩ như chị, thì chợ phiên dẹp luôn cho rồi. Lý do mở chợ phiên chính là để hàng hóa dư thừa ở các công xã được lưu thông đó. Điều này góp phần vào sự phát triển của xã hội. Đúng vậy, mấy hôm trước tôi có đi họp ở thành phố. Trên thành phố còn nói khuyến khích các đội sản xuất phát triển thêm ngành chế biến nông sản, tăng cường trồng các loại cây kinh tế để tăng thu nhập. Đồng chí này tự tay làm ra những chiếc túi đeo chéo. Vậy thì đương nhiên là không có vấn đề gì rồi. Mọi người xung quanh cũng lên tiếng bày tỏ ý kiến của mình. Đa số đều cảm thấy rằng việc Tư Thần dùng vải vụn làm ra những đồ dùng hữu ích thì không hẳn là đầu cơ trục lợi. Cùng lắm thì chỉ là một hình thức buôn bán nhỏ thôi. Cũng giống như việc người nông dân mang chiếu tự tay làm ra và những chiếc giỏ tre ra chợ bán vậy. Diệp Quế Niên đang ẩn mình trong đám đông, thấy Tư Thần bị một đám người ăn mặc đặc biệt vây quanh, thì trong lòng mừng thầm khôn xiết. Lần này xem anh còn vênh váo được không? Không cho tôi kiếm tiền. Giá mà anh ta bị bắt rồi ngồi tù vài năm thì tốt. Biết đâu vận may của nhà họ Diệp lại đến với mình. Tiếc là giấc mơ đẹp của Diệp Quế Niên cuối cùng cũng không thành hiện thực. Sau một hồi bàn bạc nhanh chóng, những người kia đều nhất trí cảm thấy Tư Thần đang biến phế liệu thành đồ có ích, vừa giúp bản thân có thêm thu nhập. Đồng thời, việc người dân tiết kiệm như vậy cũng là đang giảm bớt gánh nặng cho đất nước. Rất đáng được khen ngợi. Cảm ơn các đồng chí. Có sự công nhận của các đồng chí, sau này tôi đi bán hàng sẽ cảm thấy yên tâm hơn. Miễn là túi đeo chéo này do chính tay cậu làm ra, thì đều có thể mang ra đây đổi lấy chút tiền để cải thiện cuộc sống. Những người kia dặn dò Tư Thần vài câu, rồi nhanh chóng rời đi. Thấy không có chuyện gì, những người vây xem, rất nhiều người tiến lên hỏi giá túi đeo chéo. Gian hàng lại bị vây kín người. Thấy túi đeo chéo và vải vụn bán gần hết, anh ấy lại nhờ Diệp Tiểu Niên đến chỗ Mộc Lan Chi, lấy hết chỗ của họ mang qua đây, bán hết sạch. Lúc dọn hàng, có 2 người từ đội sản xuất Lạc Hà đến. Một trong 2 người đó thì Tư Thần quen, tên là Đoàn Vệ Quốc. Họ đặc biệt đến mời Tư Thần qua giúp một tay đặt cái bẫy. Dạo gần đây, gia cầm mà đội sản xuất Lạc Hà nuôi bị trồn vàng cắn chết mấy con rồi. Sáng sớm hôm nay, ngay cả con ngỗng trắng to tướng canh cửa cũng bị cắn chết luôn. Được thôi, chiều nay tôi về nhà lấy cái lông rồi qua đó. Có một điều này, bây giờ tôi không giết trồn vàng nữa. Nếu bắt được trồn vàng mà nó vẫn còn sống, thì các anh phải hứa với tôi là thả nó đi. Nhưng các anh cứ yên tâm, trồn vàng khôn lắm. Sau khi bị bắt, chắc chắn chúng sẽ không dám bén mảng đến trộm gà vịt nữa đâu. Cái này dễ thôi. Chỉ cần trồn vàng không cắn gia cầm của chúng tôi nữa, chúng tôi cũng không nhất thiết phải lấy mạng nó. Đồng chí Diệp này, anh cũng không cần phải chiều về lấy lồng nữa đâu. Tôi thấy bây giờ còn sớm. Hay là bây giờ về lấy luôn đi. Đội sản xuất Lạc Hà lớn hơn đội sản xuất Hồng Tinh nhiều.
Cũng giàu hơn, anh Đoàn Vệ Quốc lái máy kéo thẳng tiến, đưa cả nhà Tư Thần về nhà. Đợi anh ấy lấy lồng xong, thì đi thẳng đến khu chăn nuôi của đội Lạc Hà. Vừa bước vào sân, Tư Thần đã thấy Lương Thanh đang ôm con ngỗng trắng lớn đã chết, mắt đỏ hoe vì khóc. Đồng chí Lương đừng khóc nữa. Chúng tôi đã mời đồng chí Diệp ở đội Tiểu Hà đến để bắt trồn vàng. Có cậu ấy ở đây rồi, gia cầm mà chúng ta nuôi chắc chắn sẽ không bị trồn vàng cắn chết nữa đâu. Đoàn Vệ Quốc tiến lên an ủi Lương Thanh. Cảnh này quen quen. Tư Thần chợt nhớ ra, Lương Thanh, người mà kiếp trước có nhiều vướng mắc với anh, cuối cùng lại kết hôn với Đoàn Vệ Quốc. Sau này khi thanh niên trí thức được về thành phố, Lương Thanh vì muốn được về thành phố đã thẳng thừng ly hôn với Đoàn Vệ Quốc, bỏ lại cả hai đứa con. Cuối cùng hai đứa trẻ không có ai dạy dỗ, đi vào con đường lầm lạc, sa vào vòng lao lý, không còn ai. Có thể thấy cô ta là một người phụ nữ vô cùng lạnh lùng. Nghĩ đến đây, Tư Thần cuối cùng cũng hiểu vì sao Lương Thanh cứ bám lấy anh. Nói đi nói lại thì cũng chỉ vì lợi ích của riêng cô ta. Đồng thời, anh cũng rất nể phục Lương Thanh để có thể sống một cuộc sống tốt đẹp hơn. Cô ta thật sự đã dùng mọi thủ đoạn. Chào đồng chí Diệp, tôi là Lương Thanh, là thanh niên trí thức phụ trách mảng chăn nuôi. Chào chị. Đồng chí Diệp, sau khi trồn vàng vào lồng, liệu nó có bị kẹp chết ngay như chuột nhà không? Không đâu, tôi đã lấy cái bẫy bên trong ra rồi. Vậy thì tốt quá, tôi nghĩ con trồn vàng này cũng là một sinh mạng. Nếu không làm nó bị thương thì tốt nhất. Tư Thần không muốn nói thêm một lời nào với Lương Thanh. Đặt lồng xong là đi luôn. Kiếp này, anh nhất định sẽ không cho cô ta cơ hội tiếp cận mình nữa. Phản ứng của Tư Thần lạnh nhạt quá. Lương Thanh nhất thời không kịp phản ứng, đứng đơ người tại chỗ. Tiểu Thanh, con nhìn gì vậy? Người vừa nãy là ai vậy? Người yêu của Mộc Lan Chi. Nói ra thì Mộc Lan Chi đúng là may mắn thật. Lúc đầu cô ấy định lấy Diệp Quế Niên, kết quả là Diệp Quế Niên chê cô ấy xấu. Thế là cô ấy mới lấy anh trai của anh ta là Tư Thần. Tôi nghe nói Tư Thần này kiếm tiền giỏi lắm. 200 tệ tiền xính lễ mà Diệp Quế Niên dùng để cưới vợ là do Tư Thần cho vay đó. Hơn nữa, ngay ngày hai người kết hôn, nhà Tư Thần đã dọn ra ở riêng. Tư Thần là người có bản lĩnh, không chỉ biết bắt trồn vàng bán ra kiếm tiền, mà còn có thể lên núi săn lợn rừng. Nghe nói anh ấy đã săn được một con lợn rừng nặng hơn 200 cân, bán được không ít thịt. Càng nghe Lương Thanh càng ghen tị đến phát điên. Hừ, rõ ràng Mộc Nam Chi xấu như vậy, dựa vào đâu mà cô ta lại may mắn như thế? Chúng tôi cùng nhau về đội Lạc Hà làm việc. Cô ta thì được ăn thịt, còn mình thì ngày nào cũng chỉ có rau cải với đậu phụ. Ra là Tư Thần. Tôi nghe mấy người ở khu tập thể thanh niên trí thức nói, dạo này anh ấy bán vải vụn ở ngoài đường lớn của xã Hồng Tinh, buôn bán rất phát đạt. Mấy cô gái khéo tay ở khu tập thể thanh niên trí thức đều mua vải vụn, bảo là mua về để may cổ áo giả. Thật hả? Còn một chuyện nữa. Nghe nói anh ấy còn mua cho Mộc Lan Chi một cái máy may. Trời ơi, nghe mà tôi phát ghen luôn đó. Mộc Lan Chi ở khu tập thể thanh niên trí thức của chúng ta thường ngày không có gì nổi bật, vậy mà chỉ vì 200 tệ tiền xính lễ mà đã lấy chồng rồi. Lúc đó bao nhiêu người chờ xem trò cười của cô ta. Không ngờ số cô ta lại tốt như vậy, lại lấy được người chồng có bản lĩnh như Tư Thần. Ôn Tố Thanh thật sự rất ngưỡng mộ những thanh niên trí thức như Mộc Nam Chi. Cũng có người lấy thanh niên địa phương, nhưng toàn là những người bình thường thôi, nhà nghèo rất mồng tơi. Còn như Mộc Nam Chi thì đúng là có 102. Số phận tốt hay không thì không thể nhìn vào hiện tại, mà phải nhìn về sau này. Lương Thanh ghen tị đến đỏ mắt, nghiến răng ken két. Mộc Nam Chi xấu như vậy mà Tư Thần còn có thể thích cô ta. Cô ta đẹp như vậy, chỉ cần khẽ nhấc ngón tay thôi cũng có thể khiến Tư Thần yêu mình say đắm. Dù sao thì trong đám thanh niên trí thức, cô ta cũng thuộc hàng có nhan sắc nổi bật. Tư Thần đang bị người khác nhớ thương, trên đường về nhà không nhịn được mà hắt hơi một cái. Trong lòng thầm nghĩ, chắc là vợ nhớ mình rồi. Ôi, mới có nửa buổi chiều không gặp. Nghĩ đến đây, Tư Thần không tự chủ được mà bước nhanh hơn. Giờ phút này, anh chỉ muốn nhanh chóng về nhà. Sao anh vội vã gọi em vào phòng như vậy? Thấy anh ăn có mấy miếng cơm. Em không đói, chỉ muốn ở bên anh thôi, cái đồ không đứng đắn này. Hi hi, đúng rồi. Lan Chi, hôm nay anh đi đội Lạc Hà, có quen một thanh niên trí thức tên là Lương Thanh. Cậu ta nói em quen cậu ta khá thân.
Sao anh đột nhiên hỏi chuyện này? Em và Lương Thanh đều là thanh niên trí thức từ Bắc Kinh xuống đây. Ngày thường cũng hay qua lại với nhau. Trước đây quan hệ của hai người rất tốt. Cách đây một thời gian, chị dâu em gửi thư nói bà ngoại em bị bệnh nặng, cần tiền gấp. Cũng chính cậu ấy đề nghị em kết hôn, dùng tiền sính lễ để chữa bệnh cho bà ngoại. Tư Thần là người thế nào? Mộc Nam Chi vừa mở miệng anh đã nghe ra có gì đó không đúng. Nếu hai người thật sự có quan hệ tốt, thì giờ phút này Mộc Lan Chi nhắc đến Lương Thanh chắc chắn sẽ rất vui vẻ, chứ không phải là buồn bã như bây giờ. Lan Chi, có phải Lương Thanh đã ức hiếp em không? Không, không có. Còn nói là không có. Lan Chi, anh là chồng em. Em có chuyện gì cứ nói với anh. Anh sẽ bảo vệ em. Nói thế nào nhỉ? Trước đây em cảm thấy quan hệ giữa em và Lương Thanh rất tốt. Hai người là bạn bè rất tốt của nhau. Nhưng trong chuyện em kết hôn này, em cảm thấy cậu ấy cố tình gây khó dễ cho em. Lời này là sao? Tư Thần cẩn thận nhớ lại. Ngày hai người kết hôn, trong số những thanh niên trí thức đến đưa dâu không có Lương Thanh. Người mai mối cho em là do Lương Thanh giúp tìm. Trước đó em đã dặn dò Lương Thanh và người mai mối, bảo họ nói rõ với người ta chuyện em có vết bớt trên mặt. Nhưng thực tế là họ đã không nói. Lan Chi, em và Lương Thanh có khúc mắc gì sao? Sao cậu ấy lại đột nhiên đối xử với em như vậy? Quan hệ của chúng em vẫn luôn rất tốt. Em cũng không biết tại sao cậu ấy lại đột nhiên nhằm vào em. Trên đời này không có cái tốt nào tự dưng mà đến, cũng chẳng có cái xấu nào tự dưng mà có. Việc Lương Thanh đột nhiên bày mưu tính kế hãm hại Mộc Nam Chi chắc chắn là có ẩn tình gì đó. Lát nữa khi anh ấy đi đội Lạc Hà thu lồng bẫy trồn vàng về, phải hỏi cho ra lẽ mới được. Thời gian không còn sớm nữa, chúng ta ngủ sớm thôi. Vâng. Một đêm không nói chuyện. Sáng hôm sau, sau khi ăn sáng xong, Tư Thần đưa Diệp Thiên Thiên đến trường cấp 3 báo danh xong, rồi đạp xe đến đội Lạc Hà, xem những cái lồng đặt hôm qua có thu hoạch gì không. Vừa bước vào khu chăn nuôi, Tư Thần đã thấy đoàn vệ dân. Vệ dân, tối qua thế nào? Có con trồn vàng nào đến không? Không có. Chắc mấy cái lồng đó dọa trồn vàng chạy hết rồi. Sáng nay tôi đi xem mấy cái lồng rồi, đều trống không. Trồn vàng rất thông minh. Muốn chúng không đến trộm gà thì còn phải nghĩ cách khác. Tôi đi xem thử. Xem xong lồng bẫy, quả nhiên đều trống không. Nhưng ở chỗ đặt lồng, xung quanh có dấu vết trồn vàng đã đến. Xem ra chúng biết chui vào lồng sẽ mất mạng. Chào hỏi đoàn vệ quốc một tiếng, sau đó ra khỏi sân. Chưa đi được 2 bước, Lương Thanh không biết từ đâu xuất hiện, đột nhiên chặn đường anh lại. Chào đồng chí Diệp. Hôm qua chúng ta gặp nhau rồi. Tôi tên là Lương Thanh. À, đồng chí Lương. Có chuyện gì không? Tôi muốn đi đến công xã một chuyến. Không biết anh có thể cho tôi đi nhờ một đoạn được không? Trời đã chuyển lạnh, mọi người đều đã mặc áo bông dày cổ, nhưng Lương Thanh chỉ mặc một chiếc váy ngắn. Tư Thần trong lòng cười lạnh. Quả nhiên Lương Thanh vẫn giống như trong ký ức. Để đạt được mục đích, cô ta có thể dùng bất cứ thủ đoạn đê tiện nào. Cô ta lại muốn giở trò cũ như kiếp trước để quyến rũ anh. Được thôi, tôi cũng đang định đi. Tư Thần cũng muốn xem thử Lương Thanh rốt cuộc đang giở trò gì. Mà giờ phút này trong lòng Lương Thanh vui mừng khôn xiết. Chỉ cần người đàn ông mà cô ta để mắt tới, chỉ cần cô ta khẽ nhấc ngón tay thôi, họ sẽ tự động mắc câu. Huống chi Tư Thần lại là một tên ngốc chưa từng trải sự đời như vậy. Lát nữa chỉ cần cô ta hơi tỏ ra có chút hảo cảm với anh ta, chắc chắn anh ta sẽ nghe theo mọi lời cô ta nói. Nghĩ đến đây, nụ cười trên môi Lương Thanh càng thêm ngọt ngào. Vì 100 tệ tiền công, cùng với bà mối lừa gạt bạn thân, dẫn đến việc cô ấy bị từ hôn ngay tại chỗ, cuối cùng bị ép gả cho một tên ngốc ở trong thôn. Giờ thấy cô ta ngày nào cũng được ăn thịt, lại đến trước mặt chồng cô ta để ly gián. Đồng chí Diệp, tôi nghe người ta nói Mộc Lan Chi vốn dĩ là định gả cho em họ anh, cuối cùng lại bị ép gả cho anh. Đều là tin đồn cả thôi. Từ đầu đến cuối người tôi muốn lấy là Lan Chi mà. Đồng chí Diệp, thật ra anh không cần phải chịu đựng như vậy đâu. Tôi đã gặp bà mối rồi. Bà ấy nói người mà Diệp Quế Niên xem mắt. Diệp Quế Niên bây giờ là thời đại mới rồi. Chúng ta nên phản đối hôn nhân sắp đặt, dũng cảm theo đuổi tình yêu của mình. Anh không thích Mộc Lan Chi thì có thể trực tiếp đề nghị ly hôn mà. Tư tưởng của đồng chí Lương thật là tân tiến. Tôi rất yêu vợ tôi. Mộc Lan Chi không cần cô phải lo lắng đâu.
Đồng chí Diệp, mắt anh không có vấn đề gì chứ? Mộc Lan Chi xấu như vậy, mà anh lại có thể yêu cô ta sao? Mắt tôi không có vấn đề gì cả. Lương Thanh, cô đang tính toán điều gì? Trong lòng tôi rõ như ban ngày. Hôm nay tôi đi riêng với cô. Không phải để cô giở trò lừa bịp, lãng phí thời gian của tôi. Tôi đã hỏi Lan Chi rồi. Biết hết những chuyện đê tiện mà cô và bà mối đã làm. Tôi chỉ tò mò không biết tại sao cô lại phải phí công bày mưu tính kế hãm hại Lan Chi. Lời của Tư Thần lạnh lẽo như băng giá, khiến Lương Thanh sợ hãi đứng đơ tại chỗ. Cô ta hoàn toàn không ngờ tới Tư Thần lại dám hỏi thẳng chuyện Mộc Lan Chi lấy chồng. Đây chỉ là hiểu lầm thôi. Lúc đó Mộc Lan Chi vội lấy chồng quá. Chúng tôi cũng chỉ là muốn tốt cho cô ấy thôi. Nếu nói với người ta cô ấy là một người con gái xấu xí, thì chắc chắn trong thời gian ngắn sẽ không lấy được chồng. Lương Thanh, cô có phải cảm thấy tôi rất dễ bị lừa không? Bây giờ ngoài đồng không có ai đâu. Cô nói xem nếu tôi bỏ cô lại ngoài đồng, cô sẽ có những cuộc phiêu lưu gì? Mấy đội sản xuất xung quanh đây cũng có không ít những tên lười biếng ế vợ đấy. Nếu bọn họ phát hiện ra cô nói xem cô sẽ rơi vào tình cảnh nào? Những lời nói lạnh lẽo như một con dao nhọn đâm thẳng vào tim Lương Thanh. Cô ta không khỏi rùng mình một cái, khuôn mặt đầy vẻ kinh hãi nhìn Tư Thần. Nếu anh ta thật sự muốn làm gì đó, cô ta thật sự không có sức phản kháng. Anh làm vậy là phạm pháp đó. Bị các đồng chí công an bắt được là phải ngồi tù đó. Hay là chúng ta thử xem sao? Xem tôi có phải đi tù không? Lương Thanh sợ đến chết đi được. Lập tức cô ta như chút bầu tâm sự, kể lại đầu đuôi ngọn ngành câu chuyện một cách chi tiết. Hóa ra người gấp gáp muốn Mộc Nam Chi lấy chồng là chị họ cô ấy. Còn về nguyên nhân gì thì Lương Thanh cũng không biết. Cô ta đã nhận của chị họ Mộc Nam Chi 100 tệ tiền hoa hồng. Chị họ cô ấy chỉ có một yêu cầu: nhanh chóng gả Mộc Nam Chi đi. Lương Thanh sợ đêm dài lắm mộng không lấy được tiền, nên mới cấu kết với bà mối lừa Mộc Lan Chi. Cô đúng là giỏi thật. Nam Chi luôn coi cô là chị em tốt, vậy mà cô lại ở sau lưng đâm sau lưng cô ấy. Thế còn 100 tệ kia? Ở chỗ tôi đây. Tôi một xu cũng không dám tiêu. Sau này tránh xa vợ tôi ra. Nếu để tôi biết cô còn giở trò quỷ quái sau lưng nữa. Thủ đoạn chơi người của tôi thì nhiều lắm đó. Sau khi đã rõ mọi chuyện, Tư Thần lên xe đạp rồi đi. Chỉ còn Lương Thanh đứng ngây người trên đường. Tư Thần trên đường về nhà không lập tức nói với Mộc Lan Chi chuyện chị họ cô ấy, mà đợi đến tận buổi tối, khi hai người cùng ngồi trên giường đất trò chuyện, anh mới nhắc đến chuyện này. Lan Chi, em xuống nông thôn làm thanh niên trí thức cũng 4 năm rồi nhỉ? Một lá thư của bà ngoại em cũng không nhận được sao? Trong thư em không nghi ngờ gì sao? Mộc Nam Chi có chút ngạc nhiên nhìn Tư Thần. Anh ấy thật sự chưa từng nhận được thư của bà ngoại. Lần nào cũng là chị họ viết thư cho anh ấy. Tiện thể nhắc qua tình hình của bà ngoại anh ấy. Hôm nay anh đi tìm Lương Thanh. Cậu ta nói đã nhận của chị họ em 100 tệ, mới bày mưu tính kế giúp em kết hôn đó. Còn về việc tại sao không để bà mối nói chuyện vết bóp trên mặt em, là vì thời gian gấp rút. Cậu ta kéo dài quá lâu, sợ có biến cố không lấy được tiền nên mới làm vậy. Chị họ em, Mộc Nam Chi vẻ mặt kinh ngạc. Trong ấn tượng của anh ấy, chị họ luôn đối xử với anh ấy rất tốt. Khi anh ấy xuống nông thôn, chị họ đã đưa cho anh ấy quần áo cưới của mình. Cả những phiếu mua hàng ít ỏi trong nhà cũng đưa hết cho anh ấy. Sợ anh ấy chịu khổ ở dưới quê. Lan Chi đừng buồn. Lòng người là thứ khó đoán nhất. Việc chị họ em đột nhiên đối xử với em như vậy chắc chắn là có ẩn tình khác. Bà ngoại em ở Bắc Kinh có nhà cửa gì không? Hoặc là những đồ vật có giá trị khác? Bà ngoại em không có gì cả. Ngôi nhà bà đang ở bây giờ vẫn là của mẹ em. Ngoài ra, thứ có thể khiến người khác nhòm ngó chắc chỉ có công việc của mẹ em thôi. Mẹ em vẫn luôn làm việc ở bệnh viện. Bây giờ bà ấy mất tích rồi. Nếu em không xuống nông thôn thì bây giờ chắc đã có thể thay mẹ em đi làm ở bệnh viện rồi. Vậy là đúng rồi. Theo ký ức kiếp trước, Lương Thanh phải đến năm 79 mới có chỉ tiêu về thành phố. Lẽ nào bây giờ ở Bắc Kinh đã bắt đầu phân chỉ tiêu rồi sao? Mà Mộc Lan Chi chắc chắn là có chỉ tiêu đó. Chị họ anh ấy vì không muốn anh ấy về thành phố, thay thế công việc của mẹ anh ấy, nên mới muốn anh ấy nhanh chóng kết hôn, không thể về Bắc Kinh. Công việc ở bệnh viện không thể cứ để chống mãi được. Kiểu gì cũng có người nhòm ngó. Chắc chị họ anh ấy đã nhắm đến công việc ở bệnh viện từ lâu rồi. Phải nói là chị họ của Mộc Lan Chi này thật có bản lĩnh. Một mũi tên trúng hai đích, trực tiếp khóa chặt Mộc Lan Chi ở nông thôn. Cũng chẳng trách kiếp trước Mộc Lan Chi lại khó sinh mà chết. Anh ấy liên lạc với chị họ, nhưng mãi vẫn không liên lạc được. Lúc đó chắc chị ta đã có được công việc rồi. Đương nhiên sẽ không còn quan tâm đến sống chết của Mộc Nam Chi nữa.
Nghĩ đến đây, Tư Thần càng thêm thương xót Mộc Nam Chi, nói những suy nghĩ của mình cho Mộc Nam Chi nghe. Sao chị họ em lại có thể như vậy? Đối với em, trước đây chị ấy còn ở quê làm nông. Vẫn là mẹ em giúp giới thiệu cho chị ấy công việc ở bệnh viện. Tuy chỉ là công việc tạm thời, một tháng cũng có 20 tệ tiền lương. Nuôi sống gia đình cũng đủ rồi. Bởi vì lòng người vốn tham lam mà. Chúng ta vừa mới gửi điện báo cho bà ngoại em. Em đoán chắc bà ngoại em sẽ sớm nhận được thôi. Và sẽ gửi thư hoặc điện báo trả lời cho chúng ta. Nam Chi cứ đợi thêm đi. Mọi chuyện sẽ rõ ràng thôi. Nếu chị họ em thật sự đào hố bầy em, anh sẽ giúp em đòi lại công bằng. Tư Thần, bây giờ em lo lắng nhất là sức khỏe của bà ngoại em. Hy vọng chỉ là chị họ em lừa em thôi. Bà ấy không bị bệnh. Nam Chi đừng lo lắng. Có anh ở đây rồi. Mềm ơn, ngủ thôi. Ngày mai chúng ta còn phải dậy sớm đi ra thành phố. Ngày hôm sau khi ăn sáng xong, bận rộn đến hơn 9 giờ mới xuất phát. Họ phải chia nhau ra 2 điểm để bày sạp. Lần trước Tư Thần bày sạp ở nhà máy thép. Lần này anh ấy vẫn ở đó. Còn Mộc Nam Chi thì đi đến nhà máy hóa chất. Nam Chi, lát nữa em thấy cổng nhà máy mở cửa rồi thì mở túi ra bàn nhé. Đợi người ta về gần hết, anh sẽ qua tìm em. Nếu gặp phải người đến đuổi không cho bày sạp, em cứ thu đồ lại. Ở đây đợi anh. Tuyệt đối đừng chạy lung tung. Lát nữa anh qua dẫn em đi ăn mì bò cùng nhau. Anh cứ yên tâm đi. Em đâu phải còn nít 3 tuổi. Miệng thì nói tin tưởng, nhưng Tư Thần vẫn không nhịn được mà dặn dò Mộc Nam Chi. Họ thà không bán được hàng, cũng tuyệt đối đừng để bị người của đội quản lý trật tự bắt được. Ngay cả khi họ đến hỏi chuyện cũng không được. Ai mà biết trong đội quản lý trật tự toàn là những thứ yêu ma quỷ quái gì. Sắp xếp ổn thỏa cho Mộc Nam Chi, Tư Thần mới đạp xe đến nhà máy thép. Anh ấy đã đến đây bày sạp 2 lần rồi. Dần dần cũng quen biết với những người xung quanh. Hôm nay sao đến muộn vậy? Mấy ngày nay người của đội quản lý trật tự chạy đầy đường, không cho bày sạp đã đành. Nếu bắt được còn tịch thu luôn cả sạp hàng. Anh phải cẩn thận đấy. Sao đột nhiên lại nghiêm vậy? Ai mà biết được, lúc thì thả lỏng, lúc thì siết chặt. Mấy ngày nay cứ cẩn thận một chút là được. Nghe thấy vậy, Tư Thần không dám chậm trễ một giây, lên xe đạp, một mạch chạy thẳng đến cổng nhà máy hóa chất. Giờ cao điểm tan làm đã qua. Ngoài cổng nhà máy chỉ còn lác đác vài người. Còn về mấy người bán hàng rong không thấy một ai. Tìm mãi một lúc cũng không thấy người đâu. Ngay khi anh chuẩn bị đi xem xung quanh, đột nhiên từ đằng xa truyền đến giọng nói của cô ấy. Tư Thần, em ở đây này. Tư Thần nghe tiếng nhìn sang, chỉ thấy Mộc Nam Chi đang kéo một bao phân bón, đứng ở bên đường. Thấy cô ấy không sao, Tư Thần thở phào nhẹ nhõm, nhanh chóng chạy đến. Người của đội quản lý trật tự cũng đến chỗ em sao? Đến mấy người liền. May mà em chạy nhanh, không thì giờ này chắc đã bị bắt vào trong rồi. Mộc Nam Chi vẫn còn sợ hãi, nắm chặt mép bao phân bón. Vừa rồi ở cổng nhà máy hóa chất cũng náo loạn hết cả lên. Cô ấy bị dọa cho hết hồn, đứng ở ven đường hồi lâu mới hoàn hồn. Trái tim đập loạn xạ cuối cùng cũng bình tĩnh lại. Vậy lần sau em còn dám cùng anh đi bày sạp nữa không? Bày sạp ở cổng nhà máy hóa chất vẫn khá an toàn mà. Em đã hỏi mấy cô bán kim chỉ, lâu năm ở đây rồi. Họ nói chỉ có 2 ngày nay người của đội quản lý trật tự hay đến thôi. Trước đây rất ít khi thấy họ. Quan trọng hơn là nhà máy hóa chất có nhiều công nhân nữ. Túi đeo chéo và cổ áo giả của em bán rất chạy. Khi nói chuyện, giọng Mộc Nam Chi đầy vẻ hưng phấn. Anh ấy không hề bị đội quản lý trật tự dọa sợ, thậm chí còn có chút háo hức muốn thử lại. Vậy mấy ngày tới, chúng ta ở nhà làm túi đeo chéo và cổ áo giả nhé. Đợi mấy ngày nữa rồi mang ra đây bán cùng nhau. Em cũng nghĩ như vậy. Chúng ta có thể làm nhiều một chút, sau đó tập trung lại rồi mấy ngày sau mang ra thành phố bán. Cũng không nhất thiết phải ở cổng nhà máy. Trong thành phố còn có chợ và khu dân cư nữa. Chúng ta có thể đến đó xem sao. Tư Thần không ngờ Mộc Nam Chi lại nhanh trí như vậy. Những chỗ như khu dân cư, thường thì đội quản lý trật tự sẽ không đến. 2 người nói chuyện thêm vài câu, không nán lại lâu ở cổng nhà máy hóa chất. Tư Thần đưa cô ấy đi ăn mì bò, sau đó đi xem phim và mua quần áo. Nghĩ bụng buổi trưa đội quản lý trật tự đã đi kiểm tra ở nhà máy thép một lần rồi, buổi tối chắc sẽ không đến nữa. Anh ấy trực tiếp đưa Mộc Lan Chi cùng đến nhà máy thép bày sạp. Đúng như Tư Thần nghĩ, anh ấy và Mộc Lan Chi đến nhà máy thép bày sạp. Hơn 1 tiếng đồng hồ mà không thấy người của đội quản lý trật tự đến kiểm tra.
Hai người không mất nhiều thời gian, đã bán hết sạch túi đeo chéo và cổ áo giả. Trời đã tối, hai người vội vàng thu dọn đồ đạc, đạp xe nhanh chóng về nhà. Đi được nửa đường, đột nhiên từ trong khe núi bên cạnh xông ra 4 người. Anh bạn, chúng tôi thấy anh đạp xe có vẻ mệt. Hay là để bọn tôi giúp anh đẩy cho nhé. Thật là xui xẻo. Tư Thần chửi một câu, đôi mắt sắc bén, nhanh chóng liếc nhìn tay của bọn chúng. 4 người không cầm dao, chỉ cầm gậy gỗ, vẫn rất dễ đối phó. Làm chỉ lát nữa anh đánh nhau với bọn chúng. Em đứng xa một chút. Vậy còn anh thì sao? Anh nói 4 tên tép diêu này thì anh dư sức. Thằng nhóc, liệu hồn đấy. Tự giác bỏ xe đạp xuống rồi cút xéo cho ông. Nếu không ông đây đánh cho mày vỡ cả mặt. Đại ca, vừa nãy đã nói rõ rồi mà. Cô vợ bé này là của tôi. Vợ bé cũng phải ở lại. Cái đồ vô tích sự nhà mày. Hôm nay anh em tao vui vẻ. Là cướp của và cướp sắc. Thằng nhóc, không muốn chót thì mau cút đi. Nếu muốn chót, tao sẽ tiễn mày một đoạn. Trong lúc nói chuyện, 4 người từ từ tiến về phía Tư Thần và Mộc Nam Chi. Tư Thần không hề lùi bước. Hôm nay ai chót còn chưa biết đâu. Ô hô, thằng nhóc này còn dám bênh vào nhỉ. Dám nói chuyện với đại ca tao như vậy. Xem ông đây xử đẹp mày thế nào. Người đàn ông vừa nói vừa bước lên vài bước. Khi hắn nhìn rõ Mộc Nam Chi đang trốn sau lưng Tư Thần, đột nhiên hắn kêu quái một tiếng. Đại ca, cô vợ bé này trông như dạ xoa ấy. Tôi không cần đâu. Có gì đâu chứ. Tắt đèn đi thì cũng thế thôi. 4 tên cướp cười ha hả. Trong mắt bọn chúng, hôm nay Tư Thần và Mộc Lan Chi khó mà thoát nạn. Dù sao thì 4 thằng đàn ông bọn chúng xử lý Tư Thần. Một thằng đàn ông thì vẫn rất dễ dàng. Đáng tiếc là bọn chúng đã đánh giá thấp sức chiến đấu của Tư Thần. Tiếng cười của bọn chúng còn chưa dứt, Tư Thần đã xông lên ra tay với bọn chúng rồi.